em thân mến, mời các em quan sát video và cho biết chú cảnh sát giao thông đang sử dụng dụng cụ gì và dụng cụ đó dùng để làm gì. Mời các em quan sát video. Để trả lời được câu hỏi này, chúng ta sẽ đi nghiên cứu bài học hôm nay. Bài 9. Đo tốc độ. Chúng ta vào phần 1 La Mã, đo tốc độ dùng đồng hồ bấm giây. Chúng ta vào phần thứ nhất là tìm hiểu dụng cụ đo. Các em hãy trả lời cho cô câu hỏi sau. Theo công thức tính tốc độ, để đo tốc độ, ta cần đo những đại lượng nào? Nêu tên dụng cụ để đo các cái đại lượng đó. Cô đưa ra câu trả lời. Theo công thức tính tốc độ, V bằng S trên T. Để đo tốc độ thì chúng ta cần, thứ nhất là đo quãng đường S, thứ hai là đo thời gian T. Và để đo quãng đường S thì các em chú ý cho cô là dùng thước để đo. Và để đo thời gian T thì người ta dùng đồng hồ bấm giây. Vậy thì cách đo như thế nào? Chúng ta sang phần 2 nhỏ, cách đo. Có hai cách để đo. Cách thứ nhất đó là chọn quãng đường S trước, đo thời gian T sau. Cách thứ hai là chọn thời gian T trước và đo quãng đường S sau. Các em lưu ý cho cô là trong phòng thực hành thì người ta thường dùng cách thứ nhất, đó là chọn quãng đường S trước và đo thời gian sau. Cô đưa ra cho các em một ví dụ về đo tốc độ của một đồ chơi. Các em quan sát lên hình có một cái ô tô đồ chơi và chúng ta đang muốn là đo tốc độ của một cái ô tô đồ chơi chạy trên mặt dốc này. Để đo tốc độ của ô tô đồ chơi chạy trên mặt dốc thì ta làm như sau. Bước thứ nhất, dùng thước đo độ dài quãng đường S. Và các em lưu ý cho cô là đo 3 lần nhé. Và lấy kết quả của 3 lần đo. Độ dài quãng đường S chính là khoảng cách từ vạch xuất phát đến vạch đích. Bước thứ hai, dùng đồng hồ bấm giây đo thời gian T. Thời gian T được tính từ khi vật bắt đầu chuyển động từ vạch xuất phát cho tới khi vượt qua vạch đích. Và các em lưu ý cho cô cũng đo cái thời gian T này 3 lần và lấy kết quả của 3 lần đo. Bước thứ ba là lập bảng kết quả đo. Tính trung bình 3 lần đo quãng đường S và trung bình 3 lần đo thời gian T theo công thức. Quãng đường S thì nó sẽ bằng S1 cộng S2 cộng S3 chia 3. Và thời gian T cũng bằng T1 cộng T2 cộng T3 chia 3, tức là cái thời gian lần đo thứ nhất, thời gian lần đo thứ hai và thời gian lần đo thứ ba. Sau đó chúng ta chia 3 tìm được ra T. Sau khi tìm được S, tìm được T, chúng ta sử dụng công thức V bằng S chia T để tính tốc độ. Và bước cuối cùng là chúng ta nhận xét về kết quả đo. Đây là một ví dụ cô đưa ra về đo tốc độ của một ô tô đồ chơi. Sau ví dụ này, các em có thể đo tốc độ của một vật bất kỳ khi nó đang chuyển động. Chúng ta tiếp tục sang phần 2 La Mã, đo tốc độ dùng đồng hồ đo thời gian hiện số và cổng quang điện. Về dụng cụ đo thì cách đo tốc độ này chỉ khác cách đo tốc độ ở chỗ là dùng đồng hồ đo thời gian hiện số và cổng quang điện để đo thời gian chuyển động. Các em quan sát vào hình 9.3. Hình 9.3 mô tả cách lắp đặt các thiết bị trong phòng thí nghiệm để đo tốc độ dùng đồng hồ hiện số và cổng quang điện. Nhiệm vụ của các em hãy là trả lời cho cô câu hỏi sau. Dựa vào hình 9.3, mô tả sơ lược cách đo tốc độ dùng đồng hồ hiện số
và cổng quang điện khi viên bi chuyển động từ cổng quang điện 3 đến cổng quang điện 4. Cô đưa ra câu trả lời để các em so sánh. Trên hình 9.3, thiết bị 1 là nam châm điện dùng để giữ viên bi sắt, 2 là viên bi sắt, 3 là cổng quang điện thứ nhất. Khi viên bi qua cổng quang điện thứ nhất thì đồng hồ bắt đầu đo. 4 là cổng quang điện thứ hai. Khi viên bi qua cổng quang điện thứ hai thì đồng hồ ngừng đo. 5 chính là công tắc dùng để đóng ngắt nam châm điện. Và 6 chính là đồng hồ đo thời gian hiện số được chọn ở chế độ AB để đo khoảng thời gian chuyển động từ cổng quang điện 3 đến cổng quang điện 4. Dựa vào cách đo này, các em có thể tiến hành đo trong phòng thực hành với sự hướng dẫn của giáo viên. Chúng ta sang phần ba la mã thiết bị bắn tốc độ. Các em quan sát hình 9.4. Hình 9.4 sơ đồ hoạt động của thiết bị bắn tốc độ đơn giản. Thiết bị bắn tốc độ đơn giản chỉ có một camera theo dõi ô tô chạy trên đường, ghi và tính thời gian ô tô chạy qua hai vạch mốc trên đường, cách nhau khoảng 5m đến 10m tùy theo khung đường. Cụ thể như sau. Thứ nhất là camera ghi biển số của ô tô chạy từ vạch mốc 1 sang vạch mốc 2. Thứ hai là máy tính nhỏ đặt trong camera tính tốc độ của ô tô khi chạy từ vạch mốc 1 sang vạch mốc số 2. Sau đó so sánh tốc độ giới hạn của cung đường để phát hiện ô tô nào vượt quá tốc độ này. Nhiệm vụ của các em bây giờ làm cho cô một câu hỏi sau. Camera của thiết bị bắn tốc độ ở hình 9.4 ghi và tính thời gian ô tô chạy từ vạch mốc 1 sang vạch mốc 2, cách nhau 5m là 0,35 giây. Hãy tính cho cô tốc độ của ô tô xem nó bằng bao nhiêu. Và nếu tốc độ giới hạn của cung đường là 60 km/h thì ô tô này có vượt quá tốc độ giới hạn không? Cô đưa ra câu trả lời để các em so sánh. Tốc độ của ô tô được tính theo công thức V bằng S/T. S ở đây, quãng đường là 5m. Thời gian T ở đây là 0,35 giây. Và khi này chúng ta lấy 5 chia cho 0,35 và kết quả là bằng 14,3 m/giây. Khi đổi ra đơn vị km/h thì nó bằng 51,5 km/h. Các em lưu ý cho cô là phải đổi ra đơn vị km/h để chúng ta làm tiếp cái ý B. Với cái ý B chúng ta thấy rằng là tốc độ của ô tô này là 51,5 km/h, nhỏ hơn 60 km/h. Do vậy, ô tô này chưa vượt quá tốc độ cho phép. Như vậy, các em thấy là ô tô này đảm bảo an toàn giao thông khi tham gia giao thông. Với kiến thức cô vừa truyền đạt cho các em, bây giờ các em đã có thể trả lời cho cô câu hỏi tình huống cô đưa ra ở đầu bài. Trong trường hợp này, chú cảnh sát giao thông đang sử dụng dụng cụ đo tốc độ và dụng cụ đó dùng để đo tốc độ các phương tiện tham gia giao thông. Phương tiện tham gia giao thông ở đây có thể là ô tô, xe máy, và sau đó so sánh với tốc độ giới hạn của cung đường để phát hiện ô tô nào vượt quá tốc độ này sẽ bị xử phạt nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông xảy ra, đem lại hạnh phúc cho mọi nhà. Hiện nay thì có rất nhiều cái thiết bị bắn tốc độ đã được lắp tự động trên các cung đường để quan sát và xử lý kịp thời đối với các cái phương tiện tham gia giao thông vượt quá tốc độ giới hạn. Các em có biết trong thực tế để đo tốc độ người ta còn dùng đồng hồ điện tử đeo tay, điện thoại di động có trang bị các phần mềm hệ thống định vị toàn cầu. Các em có thể về nhà đọc thêm mục có thể em chưa biết và tìm hiểu trên Internet về các cái thiết bị này. Bài học hôm nay các em cần ghi nhớ cho cô những nội dung sau. Nội dung thứ nhất, để đo tốc độ chuyển động, cần đo độ dài S và đo thời gian T. Để đo thời gian, có thể dùng đồng hồ bấm giây hoặc cổng quang điện và đồng hồ đo thời gian hiện số. Nội dung thứ hai, các em cần nắm về các thiết bị bắn tốc độ được sử dụng để đo tốc độ của các phương tiện giao thông đường bộ. Nhiệm vụ về nhà, các em nắm vững các cái cách đo tốc độ, làm các cái bài tập trong sách bài tập, đọc trước bài 10 đồ thị quãng đường, thời gian, sách giáo khoa trang 53. Bài học của các em hôm nay đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các em trong tiết học tới.